Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau trận tập kích doanh trại của đế quốc Nhật Nguyệt, Hoắc Vũ Hạo cùng đại quân hồn thú đã rút lui về doanh địa tạm thời. Mặc dù bọn họ đã chiến thắng, nhưng Băng Hùng Vương đã bị trọng thương ở ngực do đối đầu trực diện với Phượng Dực Thiên Tường của Hỏa Phượng Đấu La. Tại đây, Tuyết Đế hiện thân ban cho Hoắc Vũ Hạo Tuyết Đế lệnh, đó là một bông tuyết màu băng lam chứa đựng khí tức cực hạn băng đại biểu cho quyền uy của chúa tể cực Bắc. Thấy hắn còn đang khó xử, Thái Thản Tuyết Ma Vương trịnh trọng nói: "Ngươi là đồng bạn của Tuyết Đế cùng Băng Đế, liền vĩnh viễn là bằng hữu của cực Bắc băng nguyên chúng ta. Chỉ cần để nhân thủ cầm Tuyết Đế lệnh đến cực Bắc băng nguyên, chỉ cần có chỗ cầu, chúng ta nhất định giúp đỡ hết mình." Trước khi chia tay, Tuyết Đế ban cho A Thái một luồng lam quang giúp tục mệnh, khiến vị bá chủ cao ngạo này phải quỳ gối dập đầu 3 cái để tạ ơn tục mệnh tri ân. Sau đó, theo lệnh Tuyết Đế, Băng Hùng Vương biến thành dáng vẻ của một nhân loại mập mạp, rồi đi theo ông ngoại để dưỡng thương và hỗ trợ. Không lâu sau, Hoắc Vũ Hạo dẫn Băng Hùng Vương tiến vào Lạc Nhật Xâm Lâm để đón 2 con gấu mà Bối Bối đã dặn từ trước. Tại Băng Hỏa Lưỡng Nghi Nhãn, hắn thấy khung cảnh xung quanh tàn tác đến đáng thương. Những tưởng nơi đây đã bị đội quân Nhật Nguyệt nhắm đến thì hắn nhìn thấy U Hương Khỉ La tiên phẩm. Lúc này đây, U Hương Khỉ La tiên phẩm cũng phải khóc thét vì 2 con ám kim khủng trảo hùng đã ăn tàn phá hại rất nhiều dược liệu ngàn năm. Chưa hết đau đầu thì tình hình càng hỗn loạn hơn khi Băng Hùng Vương với bản tính ngây thơ nhưng sức mạnh khủng bố đã nhảy thẳng vào Hàn Cực băng tuyền để tắm. Một màn này khiến cả thung lũng phải run rẩy. Băng Hùng Vương dù đến sau nhưng rất nhanh đã hòa tan cùng với Đại Mao và Nhị Mao, bọn chúng thành lập nên bộ ba báo thủ. Hoắc Vũ Hạo gọi về nó cũng không chịu, còn khóc lóc muốn ở lại. Để tống khứ 3 con gấu phàm ăn này, các tiên phẩm thảo dược đã chủ động dâng hiến tinh hoa và tiên đan cho Hoắc Vũ Hạo. Vậy là hắn thu hoạch lớn, đưa 3 con gấu vào vong linh bán vị diện, rồi lên đường tới Thiên Đấu Thành. Lúc này, Thiên Đấu Thành đang bị Nhật Nguyệt chiếm đóng. Sau khi cướp sạch một kho lương thực để nuôi 3 con gấu, Hoắc Vũ Hạo bắt đầu kế hoạch xâm nhập hoàng cung. Hắn lặn xuống hồ nước Ngự Hoa Viên, dùng băng bạo thuật phong ấn một lượng băng khí khổng lồ dưới đáy hồ làm bẫy. Khi kích hoạt tinh thần thám chắc quét toàn bộ hoàng cung, hắn đã cố ý kinh động địch nhân. Ngay lập tức 2 bóng đen lập tức truy sát. Đối phương là một lão giả phong hào đấu la và một tên hồn đấu la tà hồn sư hệ tinh thần. Dẫn dụ 2 tên gia hỏa kia đuổi theo mình. Ngay khi chúng bay qua hồ nước, Hoắc Vũ Hạo mau chóng kích hoạt bẫy. Chỉ thấy một tiếng nổ lớn vang lên, vụ nổ bằng bạo thuật khủng khiếp hất tung cả hai lên trời. Lão giả phong hào đấu la kịp thời phòng ngự, nhưng tên hồn đấu la bị trọng thương rơi xuống và kêu cứu thảm thiết. Thay thế, lão giả phong hào đấu la lập tức bỏ mặc đồng đội để tự vệ. Chính lúc này, Hoắc Vũ Hạo thi triển kỹ thuật cực hạn đan binh đỉnh cao. Hắn ném ra Hoàng Kim Long Thương nhưng phù chú lên nó kỹ năng mô phỏng, khiến cây thương tàng hình hoàn toàn trong bóng tối. Chỉ trong nháy mắt, một đạo kim mang chợt lóe lên, ngay sau đó xuyên qua thủ cấp của tên áo đen, thân thể gã ta rơi xuống dưới, lấy tốc độ mắt thường cũng có thể thấy được cấp tốc khô quắt. Cây thương hút sạch sinh mệnh lực của kẻ địch, rồi bay ngược trở lại tay Hoắc Vũ Hạo, biến mất không dấu vết. Lão giả phong hào đấu la chỉ kịp nhìn thấy cái xác khô quắt rơi xuống mà không tìm thấy hung thủ. Cũng trong lúc này, ở tại Đường Môn, sau khi Nam Thu Thu đem nguyên liệu hiếm trở về và báo tin thì đám người Bối Bối quyết định đi tìm Hoắc Vũ Hạo. Đường Vũ Đồng không biết xuất hiện từ bao giờ, nàng cũng muốn đi cùng mọi người. 2 ngày sau, Hoắc Vũ Hạo trở lại với kế hoạch táo bạo hơn. Băng Hùng Vương bay lên độ cao 5000 m, giáng xuống chiêu băng hùng bạo phong tuyết, bao trùm toàn bộ hoàng cung trong bão tuyết và biến nhiệt độ xuống âm mấy chục độ. Sự kiện thiên tượng dị thường này ép Kính Hồng Trần và Thụy Yểm Đấu La phải bay lên trời kiểm tra để lộ khoảng trống dưới mặt đất. Nhân cơ hội đó, Hoắc Vũ Hạo bất ngờ tấn công một nhóm tà hồn sư, lấy mạng một tên và dụ tên hồn thánh cầm đầu có vũ hồn đầu lâu đuổi theo mình ra ngoài hoàng cung. Ra đến ngoại thành, tên tà hồn thánh tung chiêu mạnh nhất, một cái đầu lâu khổng lồ định thôn phệ linh hồn Vũ Hạo, nhưng đó chỉ là cái bẫy. Hoắc Vũ Hạo đột ngột quay người, mắt bắn ra thần quang cực hạn. Hắn liên tiếp tung combo kỹ năng hệ tinh thần, linh hồn trùng kích thuấn di linh hồn, bạo chấn tinh thần hỗn loạn, tên tà hồn thánh hoàn toàn mất khả năng kiểm soát. Cuối cùng, băng hoàng chi nộ kích phát ra, một đạo bích lục sắc quang trụ to lớn từ thân thể hắn bắn ra như chớp. Vị tà hồn thánh tự phụ cực cao lập tức biến thành băng trụ. Xử lý xong, Hoắc Vũ Hạo thu gọn băng trụ vào hồn đạo khí và chuẩn bị rút lui. Nhưng ngay khi hắn định rời đi, thế giới xung quanh bỗng chốc biến đổi. Nguyên bản hoàng cung đế quốc thiên hồn bởi vì bão tuyết dẫn đến hỗn loạn tưng bừng trong nháy mắt đột nhiên yên tĩnh trở lại, hơn nữa an tĩnh đến đáng sợ. Thời gian và âm thanh dường như ngưng động, từ trong bóng tối tiếng bước chân chậm rãi vang lên. Một lão giả bước ra, khi thế dung nhập hoàn toàn với hắc ám, vô hiệu hóa mọi kỹ năng ẩn thân của Vũ Hạo. Vừa xuất hiện, thanh âm lão giả đã vang lên nói: "Không nghĩ tới sẽ là ngươi, nếu như không phải Tịch Thủy nói cho ta biết về ngươi, thật khó mà tin được, ngắn ngủi thời gian mấy năm, ngươi đã trưởng thành đến trình độ như vậy." Hoắc Vũ Hạo kinh hoàng nhận ra người trước mặt, đó là Long Thần Đấu La Long Tiêu Dao, Hắc Ám Thánh Long, một trong những cực hạn đấu la mạnh nhất thế gian. Liệu rằng kết cục của hắn sẽ ra sao? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.